Những lý do để không bận tâm người khác nghĩ gì về bạn. Bạn không có trách nhiệm phải sống đúng như những gì người khác nghĩ bạn nên đạt được. Tôi cũng không có nghĩa vụ trở thành hình mẫu mà họ kỳ vọng. Sai lầm là của họ, không phải thất bại của tôi. Việc quan tâm đến ý kiến của người khác ở một mức độ nào đó là điều khôn ngoan, vì đôi khi nó mang lại những góc nhìn giá trị. Nhưng khi mỗi bạn tâm ấy trở thành ám ảnh, khi ta dành hàng giờ để dẫn vật mình vì những gì người khác có thể nghĩ, thì đó không chỉ là điều không cần thiết, mà còn là điều gây tổn hại. Đoạn video này giải thích lý do tại sao, dựa trên nhiều khái niệm từ tâm lý học và triết học. 1. Bạn đang trao đi sức mạnh của chính mình. Khoảnh khắc chúng ta để niềm vui của mình phụ thuộc vào sự xác nhận của người khác, chúng ta đã từ bỏ quyền kiểm soát trạng thái cảm xúc của mình. Với thái độ này, chúng ta cảm thấy phấn khởi khi mọi người chú ý đến mình. Nhưng khi điều đó không xảy ra, chúng ta trở nên buồn bã và tức giận. Đặc biệt là hiện nay, trong thời đại mạng xã hội, nhiều người coi sự chấp thuận của người khác là trọng tâm trong cuộc sống. Sự chú ý tích cực khi đó trở thành một yêu cầu để có được hạnh phúc, hoàn toàn phụ thuộc vào ý thích của những người mà chúng ta muốn gây ấn tượng. Thậm chí, nó có thể trở thành một chừng nghiện. Nhiều người mà chúng ta cố gắng gây ấn tượng thậm chí còn không biết. Hơn nữa, nhiều người trong số họ có quan điểm luôn thay đổi, thường không có cơ sở hoặc hoàn toàn thiếu hiểu biết. Vậy tại sao chúng ta lại phải tốn thời gian cố gắng khiến họ thích mình? Có khả năng là chúng ta thậm chí không thích chúng. Nhà triết học khắc kỷ Seneca đã nói về điều này. Tôi xin trích dẫn. Thật điên rồ biết bao khi người ta rời khỏi giảng đường với tâm trạng vui vẻ chỉ vì tiếng vỗ tay của những kẻ ngu dốt. Tại sao bạn lại thích được khen ngợi bởi những người mà chính bạn không thể khen ngợi? 2. Nó nằm ngoài tầm kiểm soát của bạn. Vấn đề với sự lo lắng là tâm trí chúng ta cố gắng kiểm soát những điều không thể kiểm soát. Ý kiến của mọi người cuối cùng không phụ thuộc vào chúng ta, nên chúng ta không thể làm gì nhiều để ngăn họ không thích chúng ta. Tuy nhiên, điều này không có nghĩa là chúng ta không thể tác động đến suy nghĩ của người khác. Là một biến thể của thuyết phân đôi kiểm soát, một khái niệm của chủ nghĩa khắc kỷ. Giáo sư triết học và tác giả William B. Irvine đã đề xuất thuyết phân đôi kiểm soát. Sự phân đôi về quyền kiểm soát được Epictetus trình bày tạo ra sự khác biệt giữa những thứ nằm trong tầm kiểm soát của chúng ta và những thứ không nằm trong tầm kiểm soát. Tuy nhiên, tạm phân kiểm soát đưa ra 3 loại. Những thứ mà chúng ta có toàn quyền kiểm soát, những thứ mà chúng ta hoàn toàn không thể kiểm soát được, và những thứ mà chúng ta có thể kiểm soát được phần nào nhưng không hoàn toàn. Ý kiến của người khác thuộc vào loại thứ hai và thứ ba. Trong một số trường hợp, chúng ta không thể làm gì được với suy nghĩ của người khác. Ví dụ, chúng ta không thể thay đổi những gì ai đó đã nói với chúng ta trong quá khứ, và chúng ta không thể thay đổi sự không chấp thuận của cha mẹ đối với chúng ta khi họ qua đời. Nhưng chúng ta có thể tác động đến mọi người ở hiện tại bằng lời nói và hành động. Nhưng ngay cả khi hành vi của chúng ta có thể có ảnh hưởng đáng kể, kết quả vẫn không phụ thuộc vào chúng ta. Vì vậy, lo lắng về những gì đang xảy ra trong não người khác là vô ích. Và tốt hơn hết là chúng ta nên tập trung vào hành động của chính mình. 3. Đó là sự phản ánh của họ, không phải của bạn. Thông thường, cách mọi người phản ứng với chúng ta phản ánh trực tiếp bản thân họ và cảm xúc của họ. Khi chúng ta phải chịu sự thù địch, thờ ơ hoặc buồn bã như một phản ứng trước hành động, hoặc thậm chí trước sự hiện diện của chúng ta, thì không phải lúc nào sự thù địch, thờ ơ đó cũng mang tính cá nhân. Hơn nữa, những người này có thể đang thể hiện một phần tiềm thức của mình mà không hề nhận ra. Nhà tâm thần học người Thụy Sĩ Carl Jung gọi hiện tượng này là sự trêu dồi. Jung tin rằng con người có xu hướng kìm nén những khía cạnh không mong muốn của bản thân vào phần vô thức của tâm trí, hình thành nên cái mà ông gọi là bóng tối. Hậu quả là chúng ta vô thức nhận ra ở người khác những điều chúng ta nhận ra ở chính mình. Khi chúng ta không thích ở người khác những điều mà chúng ta không thích ở chính mình, một phản ứng cảm xúc tiêu cực sẽ xảy ra. Tạp chí Psychology Today mô tả hiện tượng chiều bóng như sau, và tôi xin trích dẫn. Sự khó chịu vô thức có thể khiến mọi người gán những cảm xúc hoặc xung lực không thể chấp nhận được cho người khác để tránh phải đối mặt với họ. Sự chiếu bóng cho phép giải quyết đặc điểm khó khăn mà không cần cá nhân nhận ra hoàn toàn đặc điểm đó trong chính họ. Kết thúc trích dẫn. Dung cho rằng phép chiếu hình sẽ biến thế giới thành bản sao của khuôn mặt chưa biết của một người. Mọi người chúng ta đều nhìn thế giới qua một lăng kính riêng,
Và tiềm thức đóng vai trò quan trọng trong cách chúng ta liên hệ với môi trường xung quanh. Biết được điều này, chúng ta có thể hiểu được ý kiến của người khác. 4. Bạn không phải là trung tâm của vũ trụ. Khi chúng ta cố gắng tưởng tượng về sự bao la của vũ trụ, chúng ta bắt đầu hiểu được sự nhỏ bé của bản thân mình. Chúng ta có thể coi mình là trung tâm của mọi thứ, vì chúng ta chỉ nhìn mọi thứ qua con mắt của mình. Nhưng hầu hết mọi người đều đồng ý rằng không phải vậy. Nhưng tất nhiên, chúng ta không bao giờ biết được. Chủ nghĩa duy ngã là quan niệm cho rằng chỉ có tâm trí của một người chắc chắn tồn tại, vì chúng ta không thể chứng minh rằng thế giới bên ngoài, bao gồm cả tâm trí của người khác, là có thật. Cho đến ngày nay, con người vẫn chưa thể trải nghiệm được sự tồn tại của tâm trí, khác ngoài tâm trí của chính mình. Nếu tâm trí bạn thực sự là tâm trí duy nhất tồn tại, thì ý kiến của người khác chỉ là ảo tưởng. Vì vậy, không có gì phải làm ầm ĩ cả, vì chúng không có thật. Nhưng mặc dù chủ nghĩa duy ngã có thể là sự thật, dường như có sự đồng thuận rằng những tâm trí khác thực sự tồn tại. Nếu đúng như vậy thì ý kiến của người khác thực sự là có thật. Nhưng nếu tất cả mọi người đều có suy nghĩ tương đương với chúng ta và đắm chìm trong những rắc rối của họ như chúng ta, thì có lẽ họ không nghĩ về chúng ta nhiều như chúng ta nghĩ. Hơn nữa, hầu hết mọi người đều quá bận rộn với việc người khác nghĩ gì về mình, đến nỗi không có thời gian để quan sát kỹ những người mà họ đang cố gắng gây ấn tượng. Trong bối cảnh chung, ý kiến thường rất ngắn gọn và thất thường, và những sai lầm của chúng ta thường nhanh chóng bị lãng quên, cùng với tất cả những lần chúng ta gây ấn tượng với ai đó. Như Marcus Aurelius đã nói, rất nhiều người được nhớ đến đã bị lãng quên, và những người nhớ đến họ đã mất từ lâu. 5. Nó phá hủy tính xác thực. Quá quan tâm đến suy nghĩ của người khác, bạn sẽ trở thành một con cừu lo lắng chạy theo cả đàn. Nếu bạn làm theo những gì người khác muốn bạn làm, bạn sẽ sống theo kỳ vọng và lý tưởng của họ. Nhà triết học người Đức Friedrich Nietzsche khinh thường tâm lý đám đông mà nhiều người mắc phải. Ông phân biệt giữa Herren und Sklavenmoral, nghĩa là đạo đức của chủ nhân và nô lệ. Những người ở trên cùng là những người có ý chí mạnh mẽ, tạo ra các giá trị và quy tắc. Phần lớn những người ở dưới cùng, bầy đàn, đi theo nhưng đồng thời cũng chống lại những kẻ áp bức họ. Nhưng thay vì vươn lên đỉnh cao, những kẻ có đạo đức nô lệ lại muốn người khác ở cùng đẳng cấp với mình, tức là những thành viên ngoan ngoãn, tầm thường và đồng đều trong bầy đàn. Một khi đã trở thành một phần của đám đông, họ mong đợi bạn cũng phải giống như họ. Nếu bạn nổi bật, cả bầy sẽ coi bạn là kẻ xấu. Nếu bạn hành động trái với các quy ước, bạn thậm chí có thể bị coi là nguy hiểm, vì mọi người thường sợ những điều lạ lẫm và chưa biết đến. Trong bầy đàn, sự tuân thủ là một đức tính, còn tính xác thực là một mối đe dọa. Nietzsche thúc giục độc giả của mình không nên trở thành chủ nhân hay nô lệ, mà hãy vượt qua hệ thống này hoàn toàn và trở thành một con người đích thực, tự khẳng định mình. Người ta chỉ có thể đạt được sự vĩ đại nếu người đó bỏ qua ý kiến của đám đông và những đức tính được định sẵn của họ và không ngần ngại tự mình tạo ra con đường của riêng mình. 6. Cuộc sống quá ngắn ngủi. Một cuộc khảo sát 2.000 người lớn ở Anh có tên là National Worry Audit cho thấy, trung bình, người dân Anh dành khoảng 6,5 năm cuộc đời để lo lắng. Nhiều nỗi lo lắng này liên quan trực tiếp hoặc gián tiếp đến ý kiến của người khác. Một ví dụ, hàng ngày, 23% người Anh lo lắng về ngoại hình của mình, 21% lo lắng về việc mặc gì, và 17% lo lắng về mùi cơ thể. Tuổi thọ trung bình của người Anh hiện nay là 81 tuổi. Điều đó có nghĩa là họ dành 8% cuộc đời để lo lắng. Nếu họ ngừng lo lắng về người khác, thì họ sẽ có thêm khoảng 2 năm để tận hưởng cuộc sống hoặc làm điều gì đó có ích. Nhưng dù vậy, mặc dù 81 năm có vẻ khá dài, nhưng nó chỉ là một phần nhỏ thời gian so với toàn thể nhân loại, chứ chưa nói đến hành tinh trái đất. Hơn nữa, nhiều người chết trẻ vì mạng sống con người rất mong manh và có thể mất đi trong chớp mắt. Thật lãng phí năng lượng khi dành cả cuộc đời ngắn ngủi và dễ bị tổn thương này để tự hỏi người khác nghĩ gì. Vì vậy, sự thất thường và ngắn ngủi của cuộc sống có thể là lời nhắc nhở mạnh mẽ để loại bỏ thói quen có hại này. Như Seneca đã viết, bạn sống như thế, bạn được định sẵn để sống mãi mãi. Không một ý nghĩ nào về sự yếu đuối của mình từng xuất hiện trong đầu bạn. Bạn không hề để ý đến thời gian đã trôi qua. Bạn lãng phí thời gian như thế, bạn đã lấy từ một nguồn cung cấp đầy đủ và dồi dào. Mặc dù ngày mà bạn dành cho một người hoặc một vật nào đó có thể là ngày cuối cùng của bạn. Bạn có tất cả nỗi sợ hãi của loài người và tất cả ham muốn của loài bất tử. 7.
Bạn hiểu rõ nhất về bản thân mình. Mặc dù người khác có thể cung cấp cho bạn góc nhìn khách quan có giá trị về hành vi của bạn, nhưng người hiểu biết nhất về bạn vẫn là chính bạn. Dù chúng ta có gần gũi nhau đến đâu, tâm trí chúng ta vẫn là một không gian riêng tư và thường không hoàn toàn giống với những gì chúng ta thể hiện với thế giới. Mô hình tâm lý của Carl Jung phân biệt một số phận: nhân cách, bản ngã, cái bóng và animus hay anima. Trong những khía cạnh này, nhân cách là những gì chúng ta thể hiện với thế giới, mà thực ra chỉ là một lớp mỏng của bản thân. Hoặc, như Jung đã nói, một loại mặt nạ, được thiết kế một mặt để tạo ấn tượng rõ ràng với người khác, mặt khác để che giấu bản chất thực sự của cá nhân. Kết thúc trích dẫn. Một số người có thể rất trực quan và nhìn thấu được những kẻ họ trong lớp mặt nạ của chúng ta. Hơn nữa, họ có thể nhận thấy những hành vi của chúng ta mà chúng ta thậm chí không hề biết. Nhưng họ không bao giờ có thể chắc chắn về động cơ thực sự, bí mật và đặc điểm tính cách ẩn giấu của chúng ta, vì những điều này chỉ dành riêng cho chúng ta mà thôi. Vì vậy, suy nghĩ của mọi người về chúng ta dựa trên những gì họ cảm nhận thường không phù hợp với thực tế. Do đó, phản hồi mà chúng ta nhận được từ người khác có thể hữu ích, nhưng sự thật cuối cùng vẫn ẩn chứa bên trong chính chúng ta. Sâu thẳm bên trong, chúng ta biết mình muốn gì, và chúng ta càng trung thành với điều đó thì chúng ta càng trở nên chân thực hơn, và chúng ta càng ít tuân theo những gì người khác muốn chúng ta trở thành. Cảm ơn các bạn đã xem.